đất nước mình tài quá phải không em? Em thử nhìn xem thần y chữa bệnh, bệnh nặng thêm có khi còn bỏ mạng, được tung hô bằng vạn cú vỗ tay. Đất nước mình hay thật chả giống ai, ai đúng sai gặp ai sao cũng tốt. Cụ Hề Lươn ra tay bóc hốt, được huy chương nhờ lòng tốt ngậm tiền. Đất nước mình lòng dạ chịu đảo điên, sao lắm kẻ vì tiền không nhân cách. Ngậm mồm dơ nhờ ông an rửa sạch, tội ẵm dâu nhờ ông hóa tặng khen. Đất nước tôi giờ sao lắm thằng hèn, sao lắm kẻ trắng đen đen trắng. Ăn nhục chi để người đời chửi mắng, uống uống ăn bao cay đắng đồng bào. Ăn trên đầu bao nỗi khổ đau, rồi bẻ cổ bệnh nhân đau khổ. Đất nước mình ôi thôi cũng ngộ, bọn tham gian bọn khốn nạn đầy đường. Nhìn cảnh nghèo nghĩ lại càng thương, người đau khổ biết thương người cùng khổ. Bọn ăn dơ không bao giờ xấu hổ, tổ nghề đâu đền thờ tổ làm chi. Mở mồm ra đà Phật từ bi, tham sân si ăn uống chẳng kể gì. Xây chùa lớn làm chỗ đi lừa gạt, đất nước tôi đầy đường sống ác. Đất nước tôi lắm bạc ác tinh ma, đất nước tôi người thú dọa xoa. Tù càng rộng càng ngày không chỗ chứa, mà thôi thôi nói làm chi nữa. Đã là Lươn thì cái kiếp ăn nhơ, đã là ngu nên chấp nhận tôn thờ. Một lũ quỷ trực trò ăn xác chết, ngày rảnh rỗi viết bài chửi hết. Đến tất niên 30 Tết thì thôi, tôi chỉ xem bọn nó như lũ giòi, mà có được hay còn tồi hơn nữa. Đất nước này từ ngày mở cửa, lắm tham quan lần lượt đi tù. Nghệ sĩ thì thích sống lu bu, còn mồm mở nói tu nói đạo. Lũ tham ăn suốt ngày ba xào, bầy nhuốt nhơ mượn đạo tạo đời. Nên ông bà bị chửi tả tơi, còn cha mẹ bị người đời không biết dạy. Đẻ con ra rồi đi báo hại, sanh con chi làm bại hoại tông môn. Bọn người kia hay các đảng cô hồn, buôn thần thánh bán giống nòi dân tộc, uống cơm cha thầy cô dạy học, bán lương chi làm nô bộc cho người. Bao mạng người bao khổ nạn cười tươi, loài quỷ sứ thân kiếp người dạ thú. Lê Đạt.